gạo rất là sơ vào bếp. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao gội đầu, làm sao rau sạch. Thì các bạn hãy mua một chai Head and Shoulder như thế này để gọi là triệt tiêu gầu, cũng như là làm mát da đầu, cũng như là giúp tóc mềm mượt hơn và thêm bóng bả. Chúng ta xịt khoảng một ít vào tay như thế này, một lượng nhỏ thôi nhá. Cho chúng ta mình mở nước nhé. Các bạn đợi mình lấy nước nhé. Rồi các bạn lấy một can nước, các bạn dội hết cả đầu luôn, rất là lạnh. Nhưng mà phải gội đầu cho sạch mọi người nhé, không mình sẽ để lại da đầu, mình sẽ bị nấm da đầu, mình đã bị nấm da đầu nhé. Đó, mọi người dội cho ướt đầu đi. Đấy. Sau khi mọi người ướt hết đầu như thế này, các bạn chết cái dầu gội của bạn vừa bôi vào, các bạn xoa đều ra. Đấy. Các bạn ngồi gãi thật kỹ nhé, không nó sẽ không ra được đâu. Nếu là kỹ rồi nó sẽ không ra nữa. Đấy, mọi người thấy không? Đây kia, sau đó mọi người xả hết ra xà phòng này, sau đó gội sạch, gãi được sạch, xả cũng đồng thời phải gãi nhé. Đấy, xả đồng thời cũng vẫn phải gãi. Cái mạnh này là khác luôn nhé, xả để gãi đâu ra hết những cái chất bẩn trên người đi. Đấy. Đấy. Sau gãi các bạn gãi làm sao cho nó giấy sạch. Mình để lại vào vòng, mình sẽ để lại vòng. Ok, sau khi bạn đã gọi là xả sạch vào nhá, mình sẽ đây bạn, mình sẽ vào lấy chén lau, lấy khăn lau đầu. Mọi người lau thật sạch nhá, mọi người đợi mình vào lấy khăn lau đầu nhá. Mọi người ơi, mình quay trở lại rồi đây, rất là lạnh. Mọi người lau nó sạch sẽ rồi, rất là ngứa luôn. Ok, hai đường ống buộc này. Đấy, người ok. Sau khi như thế này, mình sẽ hướng dẫn các bạn chăm sóc da mặt. Mình thì hay rửa mặt bằng Nevidamen nhá. Các bạn xịt vào tay một lượng nhỏ như này. Các bạn rửa mặt rửa qua nước nhá. Ok, khi rửa bạn xoa đều kem ra, sự rửa mặt đấy, mở chai lên mặt rồi, còn gái hết những cái tạp chất nào. Mọi người hay đi quay nhiều nên da rất là đen và bẩn, rất nhiều bụi bẩn, cực kỳ nhiều luôn. Lấy thêm nha, nếu mà chưa thấy đủ mà chưa thấy có nhiều bọt, mọi người lấy thêm cho mình. Nhặt mặt mình nó rất nhiều bụi bẩn, mọi người mình dùng sắp hết luôn này, và mình dùng gần năm mình lười bôi quá. Đấy. Xoa vào tay, các bạn cọ kỹ vào các bạn em, cọ kỹ vào từ A đến Z luôn. Ok, sau đó bạn rửa lại bằng nước này.
các bạn rửa lại bằng nước rồi các bạn lấy khăn bạn lau lại một lần nữa giúp mình nha. Đấy. Đấy. Các bạn nhìn kỹ lại mình da có trắng hơn không? Nhìn đỡ bếch lúc trước rất là rõ luôn. Đây các bạn nhìn thấy rõ chưa? Mình thấy bạn thấy công dụng của nó chưa? Cực kỳ tốt luôn nha. Mình chỉ hướng dẫn các bạn những cái mẹo hay thôi. Các bạn thấy rồi đó. Đây là cái mẹo rất là hay rồi. Và mình vừa đi học về mình đã chuẩn bị một cuộc học mới. Đó. Mọi người thấy cũng khác như lúc nãy không? Lúc nãy nhìn mình chưa cắt dây thần ăn mày luôn. Nhưng mà các bạn nhìn thấy rõ rồi đấy, khác hẳn luôn. Như Việt Hóa Thanh Nga luôn. Mình đang hướng dẫn các bạn những cái mẹo hay. Thì những cái mẹo hay mình hướng dẫn các bạn. Đấy, da mặt của mình này. Đấy, mình đang tập thêm nên có múi luôn rồi nhá. Đây, các bạn nhá. Đấy. Bạn nhìn nó khác hẳn nó lúc nãy luôn, các bạn thấy đúng không? Đây cho các bạn ngắm này. Các bạn thể tua lại clip lúc nãy để xem nó có khác như thế nào. Thì cái đấy là cái khác các bạn này. Các bạn thấy chưa? Và tất cả công dụng mình sẽ hướng dẫn ở những clip sau nữa. Và nếu các bạn muốn biết thêm nhiều về mình, các bạn hãy nhấn nút đăng ký ở phía dưới cũng như là chia sẻ cho mọi người cùng xem nhé. Chúc các bạn có một buổi tối buổi gần tối thật vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.